5 năm nữa, AI sẽ đứng ở đâu trong cơ quan bạn? Lộ trình đề xuất gồm 5 bước. Năm 1, nhận thức, đào tạo toàn bộ và làm 1 đến 2 dự án nhỏ. Năm 2, mở rộng lên 5 đến 10 dự án, xây dựng hạ tầng dữ liệu. Năm 3, tích hợp, đưa AI thành công cụ mặc định và hình thành trung tâm dữ liệu. Năm 4, tối ưu, tự động hóa 30 đến 50% quy trình. Năm 5, dẫn đầu, biến AI thành lợi thế và chia sẻ kinh nghiệm. Mỗi năm phải có kế hoạch, KPI và nguồn lực cụ thể. Hãy dành 80% nguồn lực cho dự án tác động cao, bắt đầu bằng sản phẩm nhỏ nhất có thể hoạt động